Xin chào các bạn nhờ và quý vị. Hôm nay tôi sẽ kể cho các bạn nghe về một sinh vật quen thuộc nhưng kỳ diệu loài bướm. Chúng ta thường chỉ thấy bướm bay lượn xinh đẹp nhưng ít ai biết rằng để có được khoảnh khắc ấy, bướm đã trải qua một hành trình biến đổi ngoạn mục. Vòng đời của bướm là một bộ phim bòn hồi từ trùng nhỏ xíu thành sâu bướm tham ăn rồi nhống bất đồng cuối cùng hóa thành bướm rực rỡ. Đây không phải truyền cổ tích mà là sự thật diễn ra mỗi ngày quanh ta. Hôm nay, hãy cùng tôi khám phá từng giai đoạn kỳ diệu trong vòng đời của loài côn trùng được mệnh danh là đóa hoa biết bầy này. Chúng ta sẽ tìm hiểu làm sao một con sâu xấu xí lại hóa thành nàng tiên bướm lộng lẫy và vai trò của chúng trong tự nhiên. Sẵn sàng chưa? Hãy bắt đầu cuộc phiêu lưu cùng bướm nhé! Hành trình của bướm bắt đầu từ một quả trứng nhỏ bé, mỏng manh. Bướm mẹ rất cẩn thận chọn nơi để chúng, thường là mắt dưới lá của cây trũ phù hợp, để sâu non khi nổ ra có thức ăn ngay. Mỗi loài bướm lại chọn cây trụ riêng, như bướm trắng chọn cây cài, bướm phường chọn cây hồ cầm chanh. Trứng bướm đa dạng về hình dạng, màu sắc, có thể để đơn lẻ hoặc thành cụm. Giai đoạn chung kéo dài từ vài ngày đến vài tuần, tùy loài và điều kiện môi trường. Trong thời gian này, chúng đối mặt với nhiều nguy hiểm kiến, nhện, thời tiết khắc nghiệt. Nhưng bên trong lớp vỏ mong manh ấy, một sự sống mới đang âm thầm phát triển. Chỉ những quả trứng khỏe mạnh nhất mới tiếp tục hành trình kỳ diệu này. Đó là khởi đầu cho một vòng đời phi thường. Khi trứng nở, một sinh vật nhỏ bé nhưng vô cùng đặc biệt xuất hiện, đó chính là sâu bướm. Ngay từ khoảnh khắc đầu tiên chào đời, sâu bướm đã mang trong mình một sứ mệnh duy nhất, ăn và lớn lên thật nhanh. Việc đầu tiên mà sâu bướm làm không phải là bò đi tìm thức ăn, mà là ăn luôn vợ trùng giàu dinh dưỡng vừa mới nổ ra. Vợ trùng chứa nhiều protein và khoáng chất, giúp sâu bướm có nguồn năng lượng khởi đầu hoàn hảo cho hành trình phát triển của mình. Sau khi dọn sạch vỗ trùng, sâu bướm bắt đầu bữa tiệc bất tận của mình. Ăn lá cây liên tục gần như không ngừng nghỉ, chúng có thể tiêu thụ lượng thức ăn gấp nhiều lần trọng lượng cơ thể mỗi ngày. Nhờ vậy, sâu bướm lớn nhanh một cách đáng kinh ngạc, chỉ trong vài ngày đã tăng kích thước lên gấp nhiều lần so với lúc mới nở. Để đáp ứng tốc độ phát triển thần tốc này, hệ tiêu hóa của sâu bướm hoạt động liên tục, hấp thu tối đa dưỡng chất từ lá cây. Một số loài sâu bướm thậm chí còn chọn lọc loại lá có hàm lượng dinh dưỡng cao nhất để ăn, giúp chúng phát triển khỏe mạnh và nhanh chóng. Tuy nhiên, cơ thể sâu bướm lại không cố giãn như da người. Vì vậy, mỗi khi lớn lên, chúng phải lột xác, thay lớp da cũ bằng lớp da mới rộng rãi hơn. Trong suốt giai đoạn âu trùng, sâu bướm có thể lột xác từ 4 đến 5 lần, mỗi lần như vậy là một bước tiến lớn trên hành trình trưởng thành. Sau mỗi lần lột xác, sâu bướm không chỉ to hơn mà còn có thể thay đổi màu sắc, hoa văn trên cơ thể. Những thay đổi này giúp chúng thích nghi tốt hơn với môi trường sống, đồng thời đánh lừa kẻ thù. Dù thường bị xem là kẻ phá hoại vì ăn lá cây, sâu bướm thực ra là mật xích quan trọng trong chuỗi thức ăn tự nhiên. Chúng là nguồn dinh dưỡng dồi dào cho chim, thần lằn, nhện, ống bắp cày và nhiều loài côn trùng khác. Nếu không có sâu bướm, nhiều loài động vật sẽ thiếu hụt nguồn thức ăn thiết yếu. Để sinh tồn giữa muôn vàn hiểm nguy, sâu bướm đã phát triển nhiều chiến thuật phòng vệ độc đáo. Một số loài có khả năng ngụy trang tài tình, hòa mình vào màu sắc và hình dáng của lá cây, cành cây để tránh bị phát hiện. Một số khác lại chọn cách nổi bật với màu sắc rực rỡ, vằn vẹn hoặc lông gai sặc sỡ để cảnh báo kẻ thù rằng chúng có thể chứa độc tố hoặc gây ngứa, khó chịu khi chạm vào. Đặc biệt, có loài sâu bướm còn sở hữu những chiếc sừng kỳ lạ, gọi là osmeterium, có thể tiết ra mùi hôi khó chịu để xua đuổi kẻ săn mồi. Đây là một trong những vũ khí hóa học tự nhiên hiệu quả mà thiên nhiên ban tặng cho chúng. Nhờ những chiến thuật phòng vệ đa dạng này, sâu bướm có thể sống sót qua giai đoạn ấu trùng đầy thử thách, dù luôn bị rình rập bởi vô số kẻ thù trong tự nhiên. Sâu bướm chỉ làm đúng thiên chức của mình, ăn thật nhiều để lớn nhanh, tích lũy đủ năng lượng cho giai đoạn biến đổi kỳ diệu tiếp theo trong vòng đời. Đó thực sự là một cuộc chạy đua với thời gian và kẻ thù. Nếu không ăn đủ nhanh, sâu bướm có thể trở thành bữa ăn ngon cho các loài săn mới trước khi kịp trưởng thành. Khi đã ăn no, lớn nhanh, sâu bướm sẽ sẵn sàng cho màn lột xác kỳ diệu tiếp theo, chuẩn bị bước vào giai đoạn hóa nhông, mở ra một hành trình biến đổi ngoạn mục thành bướm trưởng thành. Hãy cùng cho xem điều kỳ diệu gì sẽ xảy ra khi sâu bướm ngừng ăn và bắt đầu hành trình hóa thân thành một sinh vật hoàn toàn mới. Khi đã đủ lớn, sâu bướm ngừng ăn, tìm nơi kín đáo và bắt đầu lột xác lần cuối. Lớp da cũ rơi ra để lộ một lớp vỏ cung, đó là nhồng hay chiếc kén bất động. Bên ngoài nhõng như đã ngủ yên, nhưng bên trong là một cuộc đại cách mạng cơ thể sâu hóa lỏng, tái cấu trúc thành bướm, đôi cánh, râu, vòi hút mắt. Tất cả hình thành trong im lặng. Giai đoạn nhồng kéo dài từ vài tuần đến vài tháng, tùy loài. Nhõng cực kỳ dễ tổn thương, lớp vỏ cũng là áo giáp duy nhất. Sự bất đồng là chiến lược sinh tồn tránh bị phát hiện. Từ một sinh vật chỉ biết bò, bên trong kén, một đôi cánh mỏng manh đang dần hình thành. Đây là quá trình tái sinh thực sự, không chỉ thay đổi hình dạng mà là lột xác hoàn toàn. Kiên nhẫn chờ đợi trong kén là bước đệm cho một cuộc đời mới. Và rồi phép màu sẽ xảy ra.
Đến thời khắc định mệnh, nhống bắt đầu cửa quẩy, báo hiệu một sự thay đổi lớn lao sắp diễn ra. Vợ kén dần nứt ra, từng vết rắn nhỏ xuất hiện trên bề mặt, hé lộ một sinh linh mới đang cố gắng thoát khỏi lớp vỏ bọc cuối cùng của mình. Sau bao ngày tháng ẩn mình trong bóng tối, một con bướm mềm mại, với đôi cánh còn nhàu nát, chậm rãi chui ra khỏi kén. Đó là khoảnh khắc của sự tái sinh, khi cái cũ nhường chỗ cho cái mới, khi sự sống được tiếp nối bằng một hình hài hoàn toàn khác biệt. Bướm non bám chặt vào vỗ kén cũ, dùng hết sức lực còn lại để giữ thăng bằng. Nó bắt đầu bơm máu vào đôi cánh, từng mạch máu nhỏ dần lan tỏa, giúp cánh duỗi thẳng và căng tràn sức sống. Dưới ánh nắng ấm áp, đôi cánh ấy từ từ khô lại, chuyển từ trạng thái mềm yếu sang rực rỡ sắc màu. Đây là giai đoạn quyết định, bởi nếu không thành công, bướm sẽ không thể bay được suốt đời. Khi đôi cánh đã đủ cứng cáp, bướm bắt đầu vỗ nhẹ, thử sức với làn gió đầu tiên. Những nhịp vỗ cánh ban đầu còn vụng về, nhưng chỉ sau vài khoảnh khắc, nó đã sẵn sàng cho chuyến bay đầu tiên của đời mình. Bướm rời khỏi vỏ kén, bay lên không trung, mở ra một hành trình mới đầy tự do và thử thách. Từ một chú sâu bướm chỉ biết bò chậm chạp trên lá, giờ đây, nó đã trở thành sinh vật của bầu trời, tự do bay lượn giữa không gian rộng lớn. Sự chuyển hóa này không chỉ là thay đổi về hình dáng, mà còn là sự lột xác về bản chất. Từ một sinh vật gắn liền với mặt đất thành biểu tượng của sự tự do và khát vọng vươn lên, bướm trưởng thành không còn ăn lá như thời sâu non nữa. Thay vào đó, nó sử dụng chiếc vòi dài và linh hoạt để hút mật hoa, nhựa cây, hay thậm chí là những giọt nước khoáng trên lá. Mỗi lần đầu trên một bông hoa, bướm không chỉ tìm kiếm nguồn dinh dưỡng mà còn góp phần thu phần, giúp cây cối sinh sôi nảy nở. Tuy nhiên, cuộc đời của bướm trưởng thành lại vô cùng ngắn ngủi, chỉ kéo dài từ vài tuần đến vài tháng, tùy loài. Trong khoảng thời gian ngắn ngủi ấy, bướm phải tận dụng từng khoảnh khắc để sống trọn vẹn, để thực hiện sứ mệnh của mình trong vòng tuần hoàn của tự nhiên. Nhiệm vụ quan trọng nhất của bướm trưởng thành là tìm kiếm thức ăn và bạn tình. Chúng bay lượn khắp nơi, ghé thăm từng bông hoa, từng tán lá, không chỉ để duy trì sự sống, mà còn để tìm kiếm đối tác phù hợp, chuẩn bị cho thế hệ tiếp theo. Bướm đực thường thực hiện những vụ điều tán tỉnh độc đáo, dùng màu sắc rực rỡ và động tác uyển chuyển để thu hút sự chú ý của bướm cái. Sau khi giao phối, bướm cái bắt đầu hành trình tìm kiếm nơi thích hợp để trừng, đảm bảo cho thế hệ sau có môi trường tốt nhất để phát triển. Những quả trứng nhỏ xíu được đặt cẩn thận trên mặt lá, nơi sẽ bắt đầu một vòng đổi mới. Từ đây, chu kỳ sống của bướm lại tiếp tục, nối dài mãi không dứt như một bản giao hưởng bất tận của sự sống. Sự lột xác kỳ diệu của bướm là minh chứng cho sức sống mãnh liệt và vẻ đẹp không giới hạn của tự nhiên. Mỗi lần biến đổi là một lần khẳng định khả năng thích nghi, vượt qua thử thách để vươn tới những điều tốt đẹp hơn. Mọi chuyến bay của bướm là một phép màu nhỏ bé, là biểu tượng cho khát vọng sống mãnh liệt và sự tự do không gì ngăn cản được. Và cụ thể, vòng tuần hoàn kỳ diệu ấy tiếp diễn, không ngừng nghỉ, tạo nên một bức tranh sống động và đầy màu sắc cho thế giới tự nhiên. Đó chính là câu chuyện về sự tái sinh tuyệt vời, nơi mọi sinh linh đều có cơ hội lột xác, vươn lên và tỏa sáng theo cách riêng của mình. Bướm không chỉ đẹp mà còn đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong hệ sinh thái. Chúng là những nhà vận chuyển phàn hoa, giúp cây trồng kết trái, tạo hạt giống. Nhờ bướm, vườn cây ăn trái, cánh đồng hoa màu mới bội thủ. Sự hiện diện của bướm là dấu hiệu cho một hệ sinh thái khỏe mạnh, cân bằng. Ngoài ra, sâu bướm và bướm trưởng thành là nguồn thức ăn cho nhiều loài động vật khác. Nếu bướm biến mất, chuỗi thức ăn tự nhiên sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Bướm còn là chỉ thị sinh học, nơi nào nhiều bướm, nơi đó môi trường trong lành. Suy giảm số lượng bướm là lời cảnh báo về ô nhiễm, biến đổi môi trường. Bảo vệ bướm là bảo vệ chính môi trường sống của chúng ta. Hình ảnh bướm không chỉ gần với tự nhiên mà còn in sâu trong văn hóa Việt Nam. Từ những câu đồng dao, con bướm vàng, nó đau cành tre, đến điện tích Lương Sơn Bá, chúc anh đài hóa bướm. Bướm là biểu tượng của tình yêu, tự do, lãng mạn. Hoa tiết bướm xuất hiện trên gồm sử, áo dài, tranh vẽ, mang ý nghĩa may mắn, hạnh phúc. Bướm là nguồn cảm hứng bất tận cho nghệ thuật và đời sống. Trong ngôn ngữ, thành ngữ về bướm cũng rất phong phú, thể hiện sự gần gũi của loài này với tâm thức người Việt. Dù mang ý nghĩa tích cực hay tiêu cực, bướm vẫn là biểu tượng văn hóa giàu ý nghĩa. Không chỉ là sinh vật tự nhiên, bướm đã trở thành một phần của ký ức và nghệ thuật Việt. Đó là lý do bướm luôn hiện diện trong đời sống tinh thần của chúng ta. Xung quanh bướm và sâu bướm có rất nhiều hiểu lầm thú vị mà không phải ai cũng biết. Những sinh vật nhỏ bé này không chỉ đẹp mắt mà còn ẩn chứa nhiều điều bí ẩn khiến con người tò mò, thậm chí là nhầm lẫn về chúng. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những sự thật bất ngờ đằng sau các quan niệm phổ biến về bướm và sâu bướm để hiểu rõ hơn về thế giới kỳ diệu của chúng. Một trong những hiểu lầm phổ biến nhất là việc chạm vào cánh bướm sẽ khiến chúng không thể bay được nữa. Nhiều người nghĩ rằng lớp phân trên cánh bướm rất quan trọng, nếu bị mất đi thì bướm sẽ không sống nổi. Thực ra, lớp phân này chính là các vảy nho li ti phủ lên cánh, giúp tạo nên màu sắc rực rỡ và hoa văn đặc trưng cho từng loài.
Nếu chỉ dừng một ít vậy thì bướm vẫn có thể bay bình thường, không ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe của chúng. Tuy nhiên, nếu làm rách cánh hoặc làm tổn thương cấu trúc cánh thì bướm mới gặp khó khăn khi bay. Vì vậy chúng ta nên quan sát bướm một cách nhẹ nhàng, tránh chạm vào cánh để bảo vệ chúng tốt nhất. Một hiểu lầm khác liên quan đến sâu bướm, đặc biệt là những loài có lông. Nhiều người cho rằng cứ sâu bướm có lông là sẽ gây ngựa hoặc có độc. Thực tế, không phải loài sâu nào có lông cũng nguy hiểm. Một số loài chỉ mọc lông để ngụy trang hoặc tự vệ, khiến kẻ thù dè chừng. Tuy nhiên, cũng có những loài sâu bướm thực sự có độc tố trong lông, có thể gây dị ứng hoặc kích ứng da cho con người. Vì vậy, nếu không chắc chắn về loài sâu bướm mình gấp, tốt nhất là chỉ nên quan sát mà không chạm vào, vừa an toàn cho mình, vừa không làm hại đến sâu bướm. Một điều thú vị nữa là nhiều người nghĩ sâu bướm và nhộng biết mình sẽ biến thành bướm. Thực ra, sâu bướm và nhộng không có ý thức như con người. Chúng không biết trước tương lai của mình, mà chỉ hoạt động hoàn toàn theo bản năng và sự điều khiển của hormone. Khi đến thời điểm thích hợp, sâu bướm sẽ tự động tìm nơi thích hợp để hóa nhộng, rồi trải qua quá trình biến đổi kỳ diệu thành bướm trưởng thành. Tất cả đều là sự sắp đặt tuyệt vời của tự nhiên, không phải là sự lựa chọn có ý thức của sâu bướm. Quá trình biến thái của bướm là một bản giao hưởng tự nhiên vô cùng phức tạp và kỳ diệu. Từ một chú sâu nhỏ bé, trải qua giai đoạn nhộng, rồi cuối cùng hóa thân thành bướm rực rỡ, tất cả đều diễn ra theo một trình tự hoàn hảo mà không cần bất kỳ sự can thiệp nào từ bên ngoài. Đây là một trong những phép màu của tự nhiên, khiến ai chứng kiến cũng phải ngạc nhiên và thán phục. Một hiểu lầm nữa là về sự khác biệt giữa bướm ngày và bướm đêm, hay còn gọi là ngài. Nhiều người nghĩ rằng chúng hoàn toàn khác nhau, nhưng thực ra cả hai đều thuộc bộ cánh vậy. Chúng chỉ khác nhau về màu sắc, tập tính sinh hoạt và hình dạng râu. Bướm ngày thường có màu sắc sặc sỡ, râu hình chầm tròn ở đầu, còn bướm đêm thì màu sắc thường tới hơn, râu hình lông chim và hoạt động chủ yếu vào ban đêm. Bướm ngày nổi bật với đôi cánh rực rỡ, thường bay lượn dưới ánh nắng mặt trời, thu hút ống bướm và con người bởi vẻ đẹp của mình. Ngược lại, bướm đêm lại chọn bóng tối để hoạt động, màu sắc khiêm tốn hơn để dễ ngụy trang, tránh kẻ thù. Sự khác biệt này giúp mọi loài thích nghi tốt hơn với môi trường sống của mình. Dù có nhiều điểm khác biệt, cả bướm ngày lẫn bướm đêm đều trải qua vòng đời biến thái hoàn toàn, từ trứng, nở thành sâu bướm, hóa nhộng, rồi cuối cùng trở thành bướm trưởng thành. Quá trình này không chỉ giúp chúng phát triển, mà còn góp phần duy trì sự đa dạng sinh học trong tự nhiên. Những hiểu lầm này, dù nhỏ bé, lại khiến bướm và sâu bướm trở nên bí ẩn và hấp dẫn hơn trong mắt chúng ta. Chính sự tò mò và khám phá về thế giới của bướm đã truyền cảm hứng cho biết bao thế hệ yêu thiên nhiên, từ trẻ nhỏ đến người lớn. Mỗi lần quan sát một chú bướm bay lượn, chúng ta lại có thêm động lực để tìm hiểu và bảo vệ những sinh vật mong manh này. Khi hiểu đúng về bướm và sâu bướm, chúng ta sẽ biết cách yêu thương và bảo vệ chúng tốt hơn. Việc trồng thêm hoa, tạo môi trường sống an toàn, hay đơn giản là không làm hại đến bướm và sâu bướm cũng là những hành động thiết thực để góp phần bảo vệ đa dạng sinh học. Mọi người đều có thể trở thành người bạn của bướm, chỉ cần chúng ta quan tâm và hành động vì thiên nhiên. Đó chính là điều quan trọng nhất, hiểu đúng để yêu thương, và yêu thương để bảo vệ những điều kỳ diệu của tự nhiên quanh ta. Vòng đời bướm là câu chuyện về sự kiên nhẫn, tái sinh và hy vọng, nhưng bướm đang đối mặt với nguy cơ do môi trường sống bị thu hẹp, thuốc trừ sâu, ô nhiễm và biến đổi khí hậu. Sự vắng bóng của bướm là dấu hiệu cảnh báo về sức khỏe của hành tinh. Bảo vệ bướm là bảo vệ đa dạng sinh học và môi trường sống của chính chúng ta. Hãy trồng thêm hoa, hạn chế thuốc hóa học, giữ gìn môi trường sạch đẹp, dạy trẻ yêu thiên nhiên, trân trọng từng sinh vật nhỏ bé, chung tay để những cánh bướm mãi bay lượn, làm đẹp cho cuộc sống này. Xin cảm ơn.